So we spend quite a bit of time talking about propositional logic, but that's just not enough for us to deal with on the situation. So we talk about predicate logic. Keep in mind that that's just not enough if we use only propositional logic. So we have a predicate logic. Mình dùng cái logic mệnh đề nó không đủ. So, a propositional logic cannot adequately express the meaning of all mathematical statements. For example, we have the statement all men are mortal, and we have the fact Socrates. You know Socrates? Socrates is a man. Does it follow that Socrates immortal? Socrates là người và người thì phải chết. Thì liệu rằng là Socrates có chết hay không? Thì những cái như thế này logic mệnh đề của mình nó không giải quyết được. It can be represented in propositional logic. We need a language that talk about object, their properties and their relation. We talk about predicate logic. So predicate logic use the three new features. So we have variable, we have predicate, we have quantifier. Chúng ta dùng biến vị từ và dùng lượng từ. The three new features different from propositional logic. So variable are the subject of the statement. For example, we cannot buy X, Y, and Z. So predicate represent the property that a variable can have. For example, we have X is greater than 3. Chúng ta có biến và vị từ. Vị từ là một cái phát biểu, một cái đặc trưng về một cái tính chất nào đó của cái biến. Ngoài ra chúng ta có thêm những cái lượng từ, quantifier, cover in a bit. So a few examples in mathematics, in computer science. So we have the variable x and predicate x is greater than 3. Two parts. The first one is variable, the second is predicate. We can denote the statement by P of X. We can say proposition function. The statement P of X is also said to be the value of the proposition function P at it. When a value has been assigned to the variable X, the statement P of X become a proposition true or false. Vị từ nó như một cái hàm của các cái biến mệnh đề. Khi các bạn gán cái giá trị ở trong cái biến thì cái vị từ đó nó trở thành một cái mệnh đề, và khi nó trở thành mệnh đề thì các bạn có cái giá trị true hoặc là giá trị false. So for example, what are the true value of P of 1 and P of 2? It means we set x by 1, then we replace x by 2. So we can express the statement 1 is greater than 3, 2 is greater than 3. We have two propositions. So this value is true, false. Khi các bạn gán một cái giá trị cho một cái biến thì cái vị từ của mình, cái mệnh đề. Propositional function P from n domain is 1 and 2 is n. To true or false. If we set the n chip, các bạn đặt một cái giá trị cho những cái biến. Ở đây mình đang nói đến một cái vị từ là n biến. Thì lúc đó các bạn sẽ có một cái value là 1 hoặc là 0. We can write P of x1, x2, và xn. This is the value of the propositional function P at the n chip x1, xn. Chúng ta có một cái vị từ n biến. Cái proposition logic của mình chả có cái biến nào cả. Cái logic vị từ nó là một cái generalized của cái propositional logic. For example, let P of H denote X is greater than 0. The domain be the integer. It means whenever I plot a value, it must be from the set of integer. So we have, for example, -3, 0, 3. We cannot plot, for example, 2.5. So 2.5 is not integer. Cái domain của nó là những cái số nguyên. Chúng ta không thể gắn những cái giá trị là số. P function from integer to true or false. So P and map it to 0, 1. So -3. So we have P of -3 is for 0. P of 0
because 0 is greater than 0, not a fact. So P of 0 is false. But because it's greater than 0, so P of 3 true. So let's look at the example. Can we show me the solution? We have three variables h, y, and z. So we have a property, a predicate q, h, y, and z. So the relationship, what is the true value? Predicate là vị từ, proposition function là một cái hàm mệnh đề. Chúng ta hiểu vị từ là một cái hàm mệnh đề. P of x is a proposition. Is a proposition function from domain to true or false. If we get h, we have P of h. P of x is a proposition. So Q of h, 3 and z, not a proposition because we have two variables, not a proposition. The next one we have h, 2, e, -1, z, 3. So Q, n, 2, 0, 1. So 3 tuple, 2, -1, 3. So we have Q, 2. So this is a proposition and the value is true or false. We have the statement 2 plus -1 equals 3. We have 2 plus 1 and 3. It's true. For the next one, false. Because -1, not 7. Okay. So the result is false. So in propositional logic, we have a 5 connected, not, and, or, imply, be conditional. So the same idea carry over to predicate logic. If we have the value of any tuple, we have a proposition, so we can connect them by connecting. So for example, P of h, G naught, x greater than 0. We have P of 3 or P of -1 because P of 3 is true. Yeah, P of -1 is false. True or false, we have solution is true. Can you show me the result of the next one? False. Okay, true, false. The connective is and this is a conjunction, so the solution is false. The third one is we have an implication. 3 implies false. So the result is false. Okay. The last one, true implies not P of -1. It means true implies true. Okay, this is true. Các bạn thấy là trong cái logic mệnh đề của mình có những cái connect thì mình có thể đem qua mình áp dụng cho cái logic vị từ cực là được. Bởi vì khi mình gắn những cái giá trị cụ thể cho cái biến á, thì các bạn thấy là cái vị từ nó sẽ trở thành cái mệnh đề. Những cái biểu thức mà khi nó còn những cái biến các bạn gắn chưa hết, nếu nó không là những cái mệnh đề thì các bạn sẽ không làm được. Và các bạn có thể kết hợp thêm với những cái vị từ để làm cái điều đó. Expression with variable are not proposition. For example, previous 3h, 3z. This is not a proposition, and therefore we can determine the true value. So we should use with quantifier. So we need quantifier to express the meaning of English. So example, all men are mortal. We have some can, which will not have birth. We have two most important quantifiers. The first one is for all. For every, we cannot have symbol. Existential quantifier, there is some. Chúng ta có hai cái lượng từ. Cái lượng từ là cái từ chỉ số lượng là tất cả hay là một và một phiếu. So this we can say for on P of h, or we can say for every h, P of h. For the existential quantifier, we can read the acid and eliminate in the domain such that P of h. We can write simply for some h, P of h, or the h such that P of h. Chúng ta có thể đọc là với mọi x, Px, hoặc là các bạn có thể đọc là tồn tại x, Px. So we say for all h, P of h is true. When we prove that for every h, P of h is true, it means we can prove that P, H1, P, H2, P, Hn, that the domain is one is n. True. To show that statement is false, we can choose an example, a counter example. Để chứng minh là cái mệnh đề mà với mọi x, Px nó không đúng, các bạn chỉ cần chỉ ra một vài cái giá trị x nào đó mà cái Px nó là false.
there exists H, P of H is true when we find out at H so that P of H is true. Các bạn chỉ cần chỉ ra một cái H nào đó mà P of H is true. But it's very difficult to prove that there exists H, P of H is false because we consider every H. It means we need to make a proof to solve that. Để chứng minh rằng là cái tồn tại P đó là false thì các bạn phải chứng minh rằng với mọi P of H là false. Now we can also think of the statement for on H, P of H being true if P is 1, P is 2, P is n is true for on n. Because this is a conjunction, so we need P is 1, true, 2, and so on. P is n true. For example, let P of H enough statement is greater than or equal to 0 and use the domain positive integer. So the value of the statement for on it pH true or false. Tức là mình ký hiệu cái px là cái x lớn bằng 0 và cái giá trị của x là cái số nguyên dương. Và với mọi x px này là true or false. The domain is very important. Với mọi x bình phương lớn hơn 0. Mình đang nói cái điều này trên cái domain là on integer thì mình sẽ chỉ ra là cái x bằng 0. Vì x bằng 0 thì cái x bình phương của mình nó cũng bằng 0. Thì với cái x bằng 0 thì cái điều này nó sẽ sai. Đó là mình đang nói về cái domain là on integer. Còn nếu mà với cái domain positive integer thì lúc đó cái x của mình là số dương mà if x is greater than 0, so x squared is greater than 0 for on it. So this is true. So key of it is that the statement x squared is less than 0. Use the domain is on integer. So the statement there exists h q of it true or false. Có tồn tại hay không cái x mà qx là đúng không? Nó không tìm được cái x nào mà x bình phương phải hay không? Do đó cái này là false. So for the next one. What is the true value of the statement there exists h p of x for the domain of unreal number? True or false? Có tồn tại hay không một cái số x là số thật mà bx? If the answer is yes, we need to solve an example. For example, if we choose 1, so we have 1 plus 1, 2. True. Các bạn chỉ cần chỉ ra một cái giá trị px nó đúng, chứng minh nó sai thì nó phức tạp hơn. So we consider the negation of a quantifier equation by using DeMorgan laws. So we want to negate the statement there is an honest politician. What is the negation? Các bạn xem thử là cái phủ định của cái mệnh đề này nó sẽ là cái gì? We should let h of h mean h is an honest. Domain is on politician. So we can write the statement in predicate logic of the answer h of h, the negation equal to for on h, not h of h. Nghĩa rằng là có một cái người trung thực, mình muốn phủ định nó, có nghĩa rằng là tất cả mọi người đều không trung thực. The negation of the s is equivalent to for on and not h of h, meaning every politician is, tất cả những cái cảnh sát đều không trung thực. On American achievable. So the domain is on American. So we can express the statement by for on h, c of h. C of h did not h is bigger. Negation the s h not c. Phủ định của cái tồn tại là với mọi, phủ định của với mọi là tồn tại. Phủ định cái ở bên trong. Tất cả người Mỹ đều ăn cheeseburger thì cái phủ định của nó ít nhất là một người Mỹ ăn cheeseburger. Đây là hai cái luật được đặt ra. To translate English sentence to predicate logic, it's important that we decide the domain. So, what is the domain? The domain all students in the class, G of S, G naught, S, taken a course in China. We can express the statement for on H, G of H. So, for the negation, we have the exit H, not G of H. So, we can translate back into English. Some students in this class or the exit a student in this class. This student not taken a J record. This is the first way and the second way. So, if we use the domain is on people, so we need to not predicate C of H. H is in this class. So for on H, if C of H, then G of H.
It means for on H, C of H implies G of H. Okay, what is negation? By DeMorgan rule, we have the acid H, C of H implies G of H. Now, negation, the negation of for on is the acid. So, not C, H, or G of H. Nhớ cái đó không? Mình nói lại A suy ra B tương đương với not A hoặc B. So, the negation of C of H implies G of H means the negation of not C of H or G of H. We can use DeMorgan law for propositional logic. So we have C of H double negation, the disjunction conjugate junction G of H. Mình dùng cái luật DeMorgan trên cái lượng tầng. Sau đó mình phiên dịch câu A suy ra B thành là không A hoặc B. Bây giờ mình not của cái không A hoặc B đó thì mình lại dùng luật DeMorgan mà trên propositional logic. Cái tổng tải CX thì các bạn có thể kéo theo cái domain ở đây. Thì lúc đó cái bên trong của mình đó là phủ định của G of H. Phương án 1 đó là all student. Còn cái trường hợp thứ hai mình đang xét ở đây là on people. On people thì nó phức tạp hơn tí. So, to translate an English sentence to predicate logic, it's important to decide domain. Làm thử cái câu đầu với cái domain là on people. Thứ nhất là các bạn translate, thứ hai là các bạn negate, thứ ba là các bạn translate nó ngược lại. We are facing the domain is on people, so we need to translate the English to predicate logic, and then we negate the statement, and we translate back into English. So maybe exercise. So for the third one, if the domain is on student in this class, so we set C of H means H visited Canada, so M of H Mexico. So we have the statement for on H means every student in this class have visited Canada or Mexico. So we have C of H or M of H. We have done the first step. Take the negation, have the acid H, C of H or M of H. Negation. So the result is the acid is not C of H and not M of H. This is the second step. And the last step, we translate the predicate logic to English sentence. Dịch ngược lại thì nó là gì? Có một người chưa từng đi cả hai nước. So we can write some students in this class has visited neither Canada nor Mexico. Còn nếu mình không rành tiếng Anh thì mình viết cái câu nó kỳ lắm. So try to practice. The man is on man. M H is a man. Man is mortal is a mortal. So we can translate for on a man it implies mortal. And the second man Socrates. The last one man mortal Socrates. Cái vấn đề lúc đầu mình đặt ra về suy luận thì các bạn phải chuyển qua cái logic vị từ. Cái phần hôm sau mình sẽ xét. Now we translate the following English sentence to predicate logic. Fx means is a bleacher. So we can translate the sentence for on it F of H. The next one, we can denote H of H. H is a snot. So the statement, nothing, not everything. So we can write for on it, not H of H. Không có ai là snot. Có nghĩa là tất cả đều không phải là snot. Equal, not the acid H of H. And the third one, phủ định của với mọi là tồn tại. Phủ định của tồn tại là với mọi. So for on it, if the domain is on pleasure, S of H. If you choose the domain on animal, so for on H, if H is pleasure, then it is not. Ở trên cũng đúng, tùy cái domain. So the next one, try to practice. If the domain is on pleasure, then acid H of H. The last one is pleasure not timambo. So we can set up the domain on animal. So on animal H, if pleasure F of H is a snot, pleasure is a snot, it means and snot. Then also a timambo. So it means implied timambo. Solution of the last one. Như cái bài tập cuối cùng của cái phần kiến thức hôm nay, các bạn thử lấy cái negation. The last exercise. Again, in previous slide, if we have an if A, then B.
It's not equivalent. If not A, then not B. It's just equivalent. If not B, then not A. Để cái mệnh đề nó chỉ tương đương với cái mệnh đề phản đảo của nó. The if then statement is not equal to the inverse, but it equal to the contrapositive. Cái mệnh đề nó không tương đương với cái mệnh đề phủ định, nó cũng không tương đương với cái converse. Cái đặc dụng này nó gọi là cái ngụy biện, facility. So negation, the acid H, thì make them slow. Negation, okay, step by step. The acid H of H and H of H, not or T of H. We have the last negation outside, and then we can use DeMorgan rule. So we keep the last negation with just the negation inside, not F of H or not H of H, and then T of H. Equivalent the acid H. We use the last negation, so we have double negation H and conjunction double H and T of H. Just one negation. Mình đang dùng lực DeMorgan. So the last F, H and T. This is the solution. Bất cứ cái gì là figo mà là snot là thêm member. Bây giờ mình phủ định nó, có nghĩa là có một cái plicho và snot nhưng mà nó không có member. A suy ra B phủ định sẽ bằng với A và not B. Nếu các bạn biết được cái này thì các bạn đi trực tiếp tới cái này luôn, nó đỡ vất vả cho mình hơn.